Cái này nó khó câu các bạn. Giờ mình đi săn Hugo thì phải chịu thôi. Săn Hugo thì có nó thì nó ăn, còn không có thì thôi. Bây giờ sao các bạn? Ăn rồi các bạn ơi. Quá đã luôn các bạn ơi. Ồ, con nu. Lâu lâu cũng phải được một con chứ. Quá đã luôn. Ghiền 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 là con cá nó mập. Quá đã luôn các bạn. Đó, để người tàu vừa cho các bạn coi. Đó, cá quá đẹp luôn các bạn ơi. Con nu. Quá ú luôn các bạn. Quá đã luôn. Hồi xuống giật sảy một cái rồi các bạn ơi. Chỗ nào có là có. Đó. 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 Trời ơi. Ăn rồi các bạn ơi. Đó. Đó. Đi rồi các bạn. Đi rồi đó. Chạy chạy. Ui da. Quá đã luôn các bạn ơi. Quá đã luôn, nó hết táp rồi mà nó ăn các bạn. Đó, quá đã luôn các bạn ơi. Săn Hugo thì phải chịu cực các bạn ơi, hãy bỏ vô cái lỗ này coi có Hugo không. Hugo đa số nó nằm trong cái lỗ này các bạn. Chịu thôi, giờ nó kéo cái thật
rồi các bạn, ăn rồi đó. Nó nhỏ này, ó, nó lớn các bạn. Lớn nè, nó quá đã luôn. Giống mình mới biết nó lớn các bạn. Ồ, mình thấy mập phú không? Ồ, mập phú luôn kìa luôn. Rồi rớt luôn. Đó, mình thấy nó lại gì. Mập phú luôn kìa luôn. Quá đã luôn các bạn ạ. Các bạn, mình tính mình đi rồi, rồi nó bắp đó, đó ăn rồi các bạn ơi, ăn rồi đó, quá đã luôn các bạn ơi, quá đã luôn, cá mập ú rồi các bạn, đó, rồi bỏ xuống cái lần này nữa không ăn đi các bạn ơi, đi tìm điểm khác câu. Đó, ăn rồi các bạn, chạy cá rô đồng, cá rô đồng thì phải chịu thôi. Nhỏ nhỏ thả xuống các bạn ơi, chà quá, còn câu cá giờ khó kiếm con quá. Khó các bạn, nó ăn rồi các bạn ơi, ăn rồi các bạn. Ồ, sảy à, khá cá nhiều à, cái này nó táp ghê quá. Đó, nó ăn rồi các bạn. Nó nè các bạn, chạy đó các bạn. Rồi nó ăn cá cũng được các bạn. Cá cũng bự các bạn. Giờ phải lựa mấy cái bụi trà lùm vậy nè. Giờ phải lựa mấy cái bụi trà lùm vậy nè, bỏ xuống có cá các bạn ơi. Giọng kiếm một hai con Hugo coi. Đó. Đó, nó quận các bạn. Đó, nó hút hụt. Nó ăn rồi các bạn ơi. Quá đã luôn, quá đã luôn các bạn ơi. Lòng nếu cũng nấp, lòng nếu cũng nấp rồi các bạn ơi. Một bạn con cá nè, quá đã luôn các bạn ơi. Quá sướng.
Ồ quá các bạn ơi, quá đã luôn, quá đã luôn các bạn ơi. Cá các bạn. Quá tơi, quá tơi, quá tơi các bạn ơi. Được lắm đấy các bạn. Quá đã. Mở xuống cái lỗ mà cầu thử coi. Huyền ếch. Ở nó ăn luôn rồi các bạn ơi. Được coi. Mở xuống chưa về nó táp rồi các bạn. Chạy. Quá bất ngờ luôn các bạn ơi. Có ảnh nè. Ghê không? Ghê không? Mình bỏ xuống mình chưa kịp câu là nó ăn luôn rồi các bạn. Nhìn đã không? Nó dằn hực rồi các bạn. Mình xin kết thúc clip các bạn. Nếu có thấy hay thì tặng cho mình một like, một đăng ký, một chia sẻ các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.